Đây là quả lê nâu nhá, đã bắt đầu chín rồi. Nó nhiều nước hơn nhưng mà nó vẫn còn cái hiện tượng nó là chưa chín kim ấy. Cái vị chua của nó vẫn còn hơi nhiều. Chưa chín mấy. Quả lê nâu này khoảng một tuần nữa. Khi bắt đầu là những cái quả lê tai nung này chuẩn bị vào hết mùa thì quả lê lâu bắt đầu chín, hay là còn gọi là cái quả mắc cọp ấy. Ngày xưa bọn em cũng gọi quả này quả mắc cọp, có đúng không? Ngày xưa mình gọi quả này quả măng cọp đúng không? Loại khác à? Em thấy mọi người hay gọi, ngày xưa em ăn cái quả lâu lâu màu màu như này nhưng mà không phải à? Mắc cọp. Ngày xưa À, đấy mình cứ gọi quả mắc cọp. Ngày xưa hay ăn mắc cọp ăn xong quá. Đấy.